Cho dù thứ gì kinh dị bạn tìm thấy ở những nơi đất tối om, chỉ có trái tim và nhìn xuyên chúng. Không có end nào là cái end thật sự cả, và cũng không có lựa chọn nào là sai cả. Chỉ có một góc nhìn mới và một khởi đầu mới thôi. Đây là một câu chuyện của tình yêu. Chào mừng các bạn đến với cả game Slay the Princess, một game mà chúng ta sẽ tìm cách xử lý công chúa thay vì là cứu công chúa. Tại sao điều lại xảy ra? Tại sao điều lại như thế này? Hãy KPI để cả năng sự phải không? Vậy tôi sẽ fail performance này và không cho tăng lương thêm ngày nghỉ. Ý mình là lương của mình là xấp xỉ con số 0 rồi bạn. Cho nên là cái việc mà không được lương cả cái khác thì nó khá là không vấn đề gì cả. Không được fan art thì nó là có vấn đề đấy, nhưng mà chịu thôi, cuộc sống mà. Thì Luxury khi đào học cái lớp đấy á, thì tên game đã đầy đậm chất rất là kiểu hóng hớt rồi ấy. Slay the Princess mà. Hy vọng chúng ta thể xử lý được cô công chúa này. Chắc mà sửa em trời quỷ dưới cầm giường á, mình không cầm giường mà quỷ mà triệu hồi á. Hóng á, game này có gì mà hóng, chỉ là một game xử lý công chúa thôi. Gì ấy? Ok, mình hiểu tại sao chúng ta phải xử lý công chúa rồi. Thế thì vào game thôi. Còn gì nữa? Chương 1. Chàng anh hùng và nàng công chúa. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Cái vấn đề là mình không biết game này có lồng tiếng. Và bởi vì nó có lồng tiếng nên khi mình dịch chèn lên thì nó sẽ không hay. Bây giờ mình không biết mình sẽ ngồi dịch tiếng Anh thành tiếng Việt để cho mọi người hiểu game, hay là mình sẽ ngồi mình chỉ chơi game thôi và mình coi như là một người sẽ hiểu tiếng Anh. Mọi người ai cũng hiểu tiếng Anh đúng không? Đúng không? Mình sẽ coi như một người ai cũng hiểu tiếng Anh nhé. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Không. Ok. Và để xử lý cô ấy, nếu bạn không làm thế thì nó sẽ là hồi kết của thế giới này. Explore, hồi kết thế giới. Anh đang nói về cái gì vậy? Đây là người dẫn chuyện nhá, the narrator nhá. Nói sơ qua được rồi à? Không sao, những cái hội thoại nào mình thấy hay mình dịch nó không thì thôi. Giết công chúa có vẻ khá tệ đấy, phải không nhỉ? Ai khác không làm điều này được à? Quên đi, tôi không làm điều này đâu. Anh có nghĩ rằng có thể rằng tôi ổn với cái việc thế giới sẽ kết thúc chăng? Để tôi có được phần thưởng khi làm việc này không? Ồ, cảm ơn. Vì anh nói tôi phải làm gì? Tuyệt lắm, ôi bao nhiêu lựa chọn vậy? Tôi luôn luôn muốn thoát khỏi cái này rồi. Viva la revolution. Im lặng và tục đi vào cái cabin. Quay trở lại và rời đi. Uầy, nhiều lựa chọn đấy. Cái nào vui nhất nhỉ? Anh nghĩ sao về tôi ổn với việc thế giới kết thúc? Of course I haven't. Why would I even consider that? Nobody wants the world to end. Nhiên là tôi không hề nghĩ việc đấy rồi. Tại sao tôi còn quan tâm đến việc đấy cơ chứ? Không ai muốn thế giới này kết thúc cả. I mean, maybe some people do, like nihilists or very, very evil people, but surely you're not one of those. Tôi đoán rằng có vài người mong điều đó, giống như là những cái nhà vô không phải hư vô, hoặc là những người cực kỳ độc ác độc ý. Nhưng chắc chắn cậu không phải là một trong số chúng nhỉ? Quay trở lại và rời đi. Seriously? You're just going to turn around and leave? Do you even know where you're going? Lúc đấy à? Cậu chỉ quay lại và rời khỏi đây ư? Cậu biết là cậu đi về đâu không? Đúng thế, tôi biết chắc chắn là tôi đi rồi. Somehow I doubt that, but fine. Tôi nghi ngờ điều đó nhưng ổn thôi. I suppose you just quietly continue down the path away from the cabin. Tôi nói là cậu cứ tiếp tục đi một cách yên lặng ra khỏi con đường tới cabin thôi. What we're being asked to do here is wrong. Better to wash our hands of this whole situation than to take part in it. Những việc chúng ta được làm ở đây là sai. Tôi hãy rửa tay của chúng ta vào cả tình huống này thay vì tham gia chúng. Ignore that annoying little voice. He doesn't know what he's talking about. Hãy kể cái giọng nói của nào đấy đi. Hắn ta không biết hắn ta nói về cái gì đâu. Tức là có giọng nói của vị anh hùng và có giọng nói của narrator đang đứng ở trong đầu của mình. Nó đang chỉ dẫn cho mình phải làm gì à? Thế nữa. That's strange. It looks like this path also leads to the cabin. Rồi khỏi cái cabin là đưa về cabin. Maybe the world can still be saved after all. Nó đang ép mình vào cabin này. Quay trở lại và rồi khỏi một lần nữa. Really keen on wasting everyone's time, aren't you?
It's remarkably selfish, if you ask me. I've already outlined the stakes of the situation. If you Nếu don't không do làm your việc của job, bạn, một người sẽ everyone chết. Đúng vậy, dies. chết. Like, Chết. Mãi mãi. dies. Forever. Anh không thể blackmail cái tên cảm xúc của tôi để làm việc này đâu. Đừng quan tâm, tôi sẽ không giết một công chúa đâu. Tốt lắm, vậy thì mọi người nên chết. Đó là thứ mọi người xứng đáng vì đã để tôi vào trong khu rừng và hỏi tôi yêu cầu tôi phải giết ai đó cho họ. When I said everyone, I meant everyone. That's a pretty large group to just condemn to death over a single princess. Tôi là tất cả mọi người, ý tôi là tất cả mọi người ấy. Đó là một cái nhóm người rất là lớn chỉ để kết án cái chết cho một công chúa duy nhất. And last I checked, you're part of everyone too. So if you think about it, walking up to that cabin and slaying her is really in your best interest. Gã sát lại mình đấy đúng không? Mình không hề hứng thú giết con này mà đúng không? But fine, you turn around and trek back down the path. Quay đi và đi theo con đường mà bạn đã đến. Oh, would you look at that? You're at the cabin again. Mình lại quay lại đây rồi. I'm not normally one for superstition or astrology, but I have to say it's... Không phải đánh nhau trong đấy phải không? Nếu mình đi vào trong cabin phải không? Thôi. There's always a choice. Luôn có một lựa chọn. But let me tell you right now that your mate lựa chọn can't đúng just đắn go á. through with this and listen to him. She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. Cô ấy là một công chúa, chúng ta phải cứu công chúa chứ không phải xử lý chúng. Những cô công chúa. Đi vào cabin. The interior of the cabin is almost entirely bare. Gần như The không có air cái gì is cả. stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden. The blade is your implement. You'll need. Mình sẽ cần con dao à? Lấy con dao. You take the blade from the table. Đi vào trong hầm. The door to the basement creaks Game open, này lời thoại nào revealing a cũng staircase faintly lồng tiếng illuminated by an và unseen light nó in có the 1 room tỷ lời below. thoại. Thế thì This chơi bao giờ mới is hết? an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Nơi này luôn rất tệ và nếu công chúa thực sự sống ở đây thì giết cô ấy giống như là đang giúp đỡ cô ấy vậy. Her voice carries up the stairs. Giọng nói cô ấy phát ra Who's âm thanh. there? Ai ở đằng đó vậy? She sounds dangerous. Cô ấy có giọng nguy hiểm. It's almost as if she's the one in charge down Giống như here. là cô ấy là người quản lý chỗ này vậy. Don't let it fool you. It's all lừa part cậu. of the manipulation. Chỉ công việc thao túng mà thôi. Tiếp tục đi xuống. You're still listening to reason. Có hiểu vấn đề đấy. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. Bạn đi xuống cầu thang There's a và heavy nhìn ra chain cái mặt around là her công chúa. wrist, binding her to the far wall of the Quay dây basement. xích xung quanh cổ tay cô ấy. Và chắc cô ấy vào cái tường của tầng hầm. She's so coldly beautiful. Is she really a threat to the Cô ấy world? đẹp đẽ một cách lạnh lùng. Nếu cô ấy thật sự là mối đe dọa với thế giới. Focus on the task at hand. Tập trung vào nhiệm vụ ở trong tay đi. And there you are. Are you here to kill me or something? Cậu đây rồi, cậu ở đây để giết tôi hay là gì vậy? Căng thẳng tinh thần của bạn mới bước về phía trước. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. Oh? No talking then? Fine. What even makes you think you can kill me? Cái gì làm cậu nghĩ rằng cậu có thể giết được tôi cơ chứ? I'm probably chained up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. Từ công chúa này có vẻ hơi mạnh à? So, Phải đến gần nó và you xử lý should nó. just Nó có thể drop xử lý lại it. mình. Best not to risk finding out what I can do. Để cậu thứ nhất làm đỏ nó đi. Không hề, nó rất là nguy hiểm để làm. Thế là không nên mạo hiểm để tìm kiếm rằng tôi có thể làm được những gì. She's unarmed. If you hesitate now, it'll Tôi be không too có vũ khí. late. Nếu cậu chần chừ lúc này, mọi thứ đã quá muộn. Hãy kết thúc điều này đi. Slay the princess. You lunge forward without a Nó moment's lao về trước hesitation. mà không hề chần chừ một chút nào. You feel flesh easily give way and look down to see your blade Cảm thấy already thịt dễ sinking dàng deep rơi into ra her heart. và nhìn xuống rằng con dao của bạn đã đâm sâu vào bên trong trái tim của cô ấy. Oh, Ôi, this is it, isn't chỉ it? đến đây phải không nhỉ? I'm almost embarrassed. Tôi cảm thấy xấu hổ I đấy. should have seen that coming. Tôi đã phải thấy điều đó But I tới rồi. have to wonder, Nhưng tôi phải tự hỏi. do you actually believe this was enough to kill Tôi sự me? tin rằng điều này đủ rồi để đã đủ để giết tôi à? It's like she's convinced she can't die. Cô ấy được chết, rằng cô ấy không thể chết được vậy.
Yes. Even as she lays there Từ khi dying, cô ấy nằm đấy chết she dần, entirely believes cô ấy tin herself rằng to be alive cô ấy vẫn còn and sống well. và ổn. But it's over, Đã kết isn't thúc it? phải không? She Cô stopped ấy ngừng breathing thở khoảnh moments khắc ago. đó. That arrogant look Cái still mắt hung hăng plastered đó on her vẫn còn ở trên face. khuôn mặt. But is it over? Nó đã kết thúc thật ư? Really Tự over? đã kết thúc ư? Tôi không chắc lắm nhưng tôi cảm giác cô ấy hẳn có những It's cái over. mẹo You gì đấy could nữa. check her sleeves if you want, but I can assure you that there's nothing Kết hidden thúc up rồi. there. Có thể kiểm tra cái khu ở cô đấy nếu cậu muốn. Thế chắc chắn với cậu rằng không gì ở dấu trên đấy đâu. We should make sure. Đấy chắc What's chắn the thế harm gì? in checking for a pulse? Có điều tồi tệ khi kiểm tra mạch của cô I ấy. really don't think you should do that. Thật sự không nghĩ cậu nên làm thế Then đâu. why shouldn't we? Chúng ta không nên Is làm there thế. something you're not telling us? Cái gì đó mà anh không nói với chúng tôi à? I've told you everything that's happened with complete accuracy. Tôi nói với The cậu tất cả mọi princess thứ is xảy ra với dead. chính xác hoàn toàn. Your Công chúa blade đã chết pierced her rồi. heart. Trái There's tim no của cậu coming xuyên qua back trái from tim that. của cô ấy. Và không cách nào để quay trở lại đâu. Kiểm tra mạch. You lean down and place Mình your không hand xếp một tí nào against cả. her neck, holding your breath as you search for a pulse, even though you know you're not going to find one. We definitely won't if you keep talking. Mình có thể xếp này. I'm sorry, do you want her to be alive? You just saved the entire world from annihilation. Why Có are you giọng nói của anh suddenly hùng trying to là call that siêu into công chúa. question? Còn giọng nói người dẫn chuyện thì muốn xử lý công chúa. Ui nó đập. Wait, what was that? You know what that was? That was the Nhịp đập của sound trái of tim. a heartbeat, followed by another, Từng nhịp đập theo từng nhịp đập and khác. another. I guess I won't be Ôi dying không. alone after all. Tôi nói rằng tôi không chết một mình sau tất cả. Something sharp digs into your side, the shock of it sending your nerves into a pained frenzy. Cái gì đó sắc nhọn đâm vào phía bên cạnh của bạn. Cơn sốc về việc đó đã để cho cái thần kinh của bạn đến một đau tê dại. Quick, let's get out of Nên here. hãy thoát khỏi nơi này. It's too late for that now. You Có một collapse to trên the điều này ground rồi. as the mortally wounded princess twists a blade of her own deeper Mình nghe tiếng between Anh, mình nghe your tiếng Anh loạn ribs. quá. Thế mình để tiếng này cho nó nghe nhá. Mình thích nghe tiếng lồng tiếng hơn, nhưng cái vấn đề có những bạn xem khi không hiểu tiếng Anh ấy. Có lẽ mình không nên chọn game này. Có lẽ chọn game này là sai rồi. Game này không phù hợp để chơi, để stream. Nhưng mà mình đang muốn chơi game này ấy. Mình thấy game này khá là hay ấy. Có lẽ là hôm nay không phải là stream rồi. Đấy, hôm nay chỉ là mình ngồi mình chơi game thôi. Exhausted by Mình không the thể tương tác effort, rồi. the little life that was left in her eyes Không sao, anh faded chơi thôi. rapidly. Để ra đi cùng em đó rồi à? An eye for an eye, a life for a life. I guess we're even now. See you around. Hẹn gặp mình You nhá. were so close. Why did you hesitate? It doesn't matter. At least you managed to take her with you. Một sinh mạng đổi một sinh For mạng xử lý whatever rồi. that's worth. Chào Natsuya. Everything goes dark, and you die. Tôi đi vào đen tối, bạn đã chết. The Razor. The Razor. You're on a path in the woods, Nó lặp lại à? and at the end of that path is a cabin. And in the bed, you're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Mọi chuyện này đã xảy ra rồi It sao? hasn't. Or if it has, I certainly haven't been a part of it. We've just met for the first time, you Còn là and thời I. gian à? If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. Nếu cậu ta không nhớ chuyện đã xảy ra, tôi sẽ giữ nó theo hướng đấy. This whole thing's a crock of shit. She's just going to pull a knife out of nowhere and stab us again. Boy of the cheated. Stab? Kẻ gian lận. Well, you won't have to worry about that. The princess is unarmed. Yeah, that's exactly what you told us last time. You said this whole thing would be easy, but after we sank our blade into her heart, she just got up and started stabbing us. Calm down. I assure you she has no weapons. So there's no reason to fear her. You were made for this job. You'll do just fine. Yeah, I will do just fine. Fine. Those are two very different questions, but fine. I'll indulge you if that's what it takes to get you moving. Let's say for a moment that this really is the second time you've met me, or at least a version of me. Phiên bản khác If của you're người dẫn back chuyện. here, I'm assuming you died, which probably only happened because you didn't listen to me. Tức là nếu mình nghe thành hoàn toàn mình sẽ không chết đúng không? We mostly listened to you. How are we supposed to know she'd spring back to life? If she sprung back to life in this hypothetical scenario, then clearly you didn't slay her. But congratulations, you
been given a chance to actually do this. Này gaslight giỏi à? Bậc thầy And I gaslight believe này. your other question was something along the lines of, oh, what's the point of doing anything? If you're asking that, it sounds to me like you're making the rather dangerous assumption that your actions last time around didn't have any consequences. Nhưng lần trước mình mới đâm dao vào con Of course there chúa weren't any rồi. consequences. We stabbed the princess stabbed us, and now everyone's right back to where they started. That sounds pretty consequence-free to me. Consequence. Yes, but in this purely hypothetical scenario, that Mình begs sẽ the nói nhé. question, Nhưng mà hôm nay mình sẽ tận hưởng game thôi. Mình sẽ không dịch time simply rewind không dịch itself, chuyện game. or were you instead transported to a different world entirely? Game này mình thấy mình để nó library thôi rồi, và hôm nay mình quyết định là mình cùng chơi nó. Thế nó hay phết. Had you failed to slay the princess, Hai bạn. what would have happened to everyone in the place you left? Screw this. Who cares what happened to everyone else? She's not going to play fair, so we should do what we can to save ourselves and just get out of here. Một giọng nói thì bảo là giết công chúa đi. Một giọng nói thì bảo là hãy cứu công chúa. Một giọng nói bảo là cút khỏi nơi này đi. At least you know not to trust her. Hay à? You realize that everything and everyone includes you, right? If you turn around and leave, you're dooming yourself as well as everyone else. No, hãy quay lại và chạy đi. We were so close to finishing the job last time. She can't get the jump on us twice. If we're careful, we should be fine. Chúng ta cẩn thận sẽ ổn nữa. That's the spirit. Just keep that stiff upper lip, and you'll save the world in no time at all. Ok. Just Anh be nói về quick công about chúa it. nhé. Like I said, if she killed you, it was probably because you didn't listen to me. Don't talk to Đừng her. nói chuyện với cô ấy, Trust đừng her, tin cô ấy. just Đi go vào do làm việc what của you bạn say. và cứu lấy thế giới. Ok. Oh, and don't get stabbed while you're at it. Và đừng có bị đâm khi bạn đang làm nó. She just can. But she's still only a princess. You're fully up to the task. Để có thật chỉ là công chúa as không? long as you remember that. Chắc không? Nếu thật là chỉ là công chúa không? Vậy thì ai đã khóa cô ấy trong bẫy rừng bẫy? In that basement, and I told you what this place is. It's a path in the woods. Những người khác đã khóa cô ấy trong cái căn hầm. Và đây là một cabin ở trong rừng. À, thế thì sao những người đó không xử lý công chúa luôn? I've told you everything you need to know. Going into more detail would just overcomplicate an otherwise very simple situation and make your job more difficult. Thế là em nhớ tới Little Big Fortune. Thế là nói mình rất là muốn chơi Little Big Fortune. Nó có Việt hóa rồi. Người ta có thể lồng tiếng tất cả các lựa chọn nhỉ? Hay nhỉ? You didn't tell us about her knife last time, though. That's because she's unarmed. And more than that, it's because there wasn't a last time. Lần trước. Vậy thì nếu mọi người thể khóa cô ấy, sao họ không xử lý cô ấy luôn đi? I'm not supposed to say this, but it's Wow, because mình là người đặc biệt. you're special. Mình là người duy nhất có You're thể làm the được việc only này. person capable of doing this. Hay gọi là một lời thiên Call tri. it a prophecy, Nếu mà nó giúp. if that helps. Nhưng It's mà just the đó way cách mọi things thứ hoạt động are. ở đây. Oh, I didn't know we were special. Thế là chúng ta đặc biệt đấy. Of course you're special. Gọi đặc biệt rồi. Why else would you be? Ôi, tại sao cô lại ở đây? If anyone's special here, it's her. Last I checked, we can't get up from a knife in the chest. Đó hết rồi. Right, now if you don't mind. Quay trở lại ở dưới đi sao nhỉ? And away we go. Mình cũng không xếp rồi. Cool. Ok, mình chơi lại cả game được mà vì game này có quá nhiều hướng để chọn ấy. Seriously? You're just going to turn around and leave? Do you even know where you're going? Chạy. Fine. I suppose you just quietly continue down the path away from the cabin. Chạy. That's strange. Và nói ai đưa mình về cabin rồi. It looks like Chạy. you're really keen on wasting everyone's time, aren't you? It's remarkable, but fine. You turn around and... Wait, something isn't right. Can you still hear me? You're supposed to wind up back at the cabin again. But everything is getting Ồ. What's going on? Where are we? Gì xảy ra vậy? That son of a bitch flipped over the table, didn't he? Cái gã đó lật cái bàn rồi phải không nhỉ? À thế, gì xảy ra? Tức thế giới không tồn tại ở bên ngoài khu vực của công chúa à? What the... Oh.
Embrace the thoughts of consciousness. Đây là đều các mộng tỉnh dậy đi, nó không phải đâu. Mình về lại chương 1 rồi. In the woods, and at the end of that path, Tại sao mình lại quay trở về chương 1 rồi? you're here to slay. Thôi mình cứ xử lý ông chúa luôn đi nhỉ. Bây giờ mình thử làm mọi thứ đúng hết rồi chuyện xảy ra nhá. A warning, she will lie. Đấy, The blade is lấy cái blade này. Đấy, you nếu take không lấy the con blade. dao này có thể mình sẽ đi theo hướng tán tỉnh công chúa đấy. Nhưng mà lấy con dao này mình phải đi theo hướng giết công chúa. Nếu đi theo hướng tán tỉnh công chúa chuyện sẽ xảy ra nhỉ? The door to the base. Her voice. Who's there? She said, "Don't let it." Mhm. Good. You're still listening to you walked. She's focus on the task. And there you are. Are you here to kill me or something? Yep. You step Không forward. nói chuyện với con quỷ. Oh, no, I'm probably. So, you should. She's unarmed. Slay the You princess. lunge. You feel flesh. Oh, Còn hai chương tôi cứ mình đọc cái gì đọc lại à? this is it, isn't it? I'm almost. Do you actually? It's like yes, but it's Đã đủ obvious. rồi. Ô mình không được chọn cái gì cả. Cấm mình chọn này. Tất nhiên rồi, cô ấy đã chết rồi. Uầy, Yes, exactly. đã kết thúc It's rồi. over. With your work done, you make your way back up the stairs, closing the door to the basement behind you. Why do I feel like we've done something terrible? Tôi đã cảm giác chúng ta làm gì đó tồi tệ. You did kill someone. Greater good or not, something would be very wrong with you if you didn't feel at least a little bad. But it was for the greater good. Thì rất không ổn lắm. One of these, but that day isn't today. Let's just Được get khỏi out đây of thôi. here. Đi. You Đây mở open ending the à? cabin door, ready to return to a world saved from certain doom. Only a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you find It's is nothing. nothing at all. Where a lush forest stood mere minutes ago, the only thing in front of you now is the vast emptiness of some place far away. What? Mình cứu thế giới rồi mà. Happened? Everyone is fine. It's just that you and the cabin are now far Ôi away. không, Don't worry. You'll be safe here. mọi người đều sống. This is good. Và mình thì bị kẹt ở trong cabin này. You'll Thằng này lừa mình. Thằng narrator lừa mình. This isn't an ending. In fact, now that the princess has been slain, endings are a thing of the past. Ôi không. No. Đây là sự khởi đầu của sự vô tận. Lên This phần is thưởng các what's bạn. best for everyone. Thì tốt nhất tất cả mọi người. Trust me. Thì tôi đi không thể tin thằng này được. Time passes. You can't be sure if it's days or months. Với bao nhiêu ngày, tháng, năm hay thế kỷ, thập kỷ đã trôi qua rồi. It's all a wonderful. Ôi, Hey, we're not just gonna stay here forever, right? tất nhiên rồi chúng ta sẽ ở đây. Tôi thích cái nó ở đây mà. Really? Well, if you ever change, more happy time passes. Nhiều thời gian hạnh phúc trôi qua. The word begins Dù to từng cứ lose bắt đầu its mất ý nghĩa chính của nó á. time. Hmm. That is, not Thời gian chứ không phải hạnh phúc. happy. Hạnh phúc có still những has cái ý nghĩa plenty khác. of meaning. Ồ. Ồ. Please shake yourself out of it. We have to get out of here. The little voices please. For eventually you pass into a blissful state of pure existence. Uầy, mình thăng hoa ở đây. Eventually and pass ceased to have any meaning to you long before that shift. Chỉ tồn tại thôi. You simply Hạnh phúc exist. mãi mãi. Happy. Forever. Yay. Mình được good end này các bạn. Yay. Mình đã giết công chúa. Được sao? Cái kia rồi. Trời ơi, các bạn theo dõi stream này. Ồ. Như đấy không phải là ending mà mình muốn. Đấy là tán tỉnh công chúa rồi. Path, you're here. Does it? Rồi. Are you serious? Good. As long as you remain focused on your Yay, we goal, slay. it should all be smooth sailing. Tập trung vào mục tiêu của mình nhưng mà mình sẽ không giết She công will chúa. lie. We're not gonna ignore it. Điều trong cabin.
Này, lựa chọn sẽ ảnh hưởng cái gì nào? Is almost into the blade. Đi vào basement mà không lấy con dao. The door to the basement, her voice Hello? is hypnotizing. It's the kind of voice you only have to hear once to remember it for the rest of your Điều này life. thật thôi miên và nó là một giọng nói bạn chỉ cần nghe một lần để nhớ nó phần còn lại của đời của bạn. Don't let it fool you. Đừng để nó lừa It's bạn. all part of the Cả mọi phần của sự manipulation. thao túng đấy. I'm here to save you. How many times do I have to tell you how dangerous letting her out Anh of đến here cứu em đây. before it finally Không nghe thằng này sets nữa, thằng này lừa mình. Wait, really? You're here to rescue me? I was starting to think I'd be stuck down here forever. Ôi, nghe giọng thành khẩn đâu. Upstairs. I want to see the face of my rescuer. Hello, You walk down the stairs and lock arms. em ấy xinh quá à. She's beautiful. How could someone like this be of threat to anyone? Đúng, sao cô có thể đe dọa ai được cơ chứ? I am begging you to stay focused. There's a lot riding on you here. Hi. I can't believe you're here. I've been waiting for something like this to happen forever. Wow. I hope you brought something to deal with these chains. Don't do it. If she gets out, Tôi xem là tôi có thể làm gì. Đến gần điểm sao? you're only making this more difficult. Thank you. Thank you. Chào em. You're making a huge mistake. No, Sai lầm lớn lao. you're doing the right thing. Đây là việc đúng đắn. Walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug. They're large Kéo and chúng heavy. ra. Far Rất too khó để small có thể for phá you vỡ to chúng cái tường này. imagine trying to break them apart. I'm guessing you don't have the key? Maybe it's somewhere upstairs. Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. Nó sẽ không để They chìa wouldn't khóa have để just left khóa the cô key to ấy her ở chain trong cabin được đâu. somewhere in the cabin. Mình đã kiểm tra trên tầng. Nếu chìa khóa ở đâu đó thì Okay. ở đây đấy. I'll be here. You attempt to make your way out of the... Is someone else here? Thử cố gắng mở cửa. You try the door. Nó bị khóa từ bên ngoài á. Your shouts. You're here to slay the princess. Ai You khóa make mình? your way to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd just taken the blade like you were supposed to. Easier for whom? Easier for everyone. Look at the mess you're in. I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? Đúng rồi đấy. There's a slight Họ khóa tôi ở dưới này panic rồi. rising in the princess's voice. If I could just get out of these chains, I know we could force our way out of here together. She barely Ôi. hesitates before raising her arm to her mouth, her teeth tearing through her limb with the determination of a trapped wolf. As she Jesus. lifts her flesh from her bone, a sound comes from behind Đây là her, một lựa chọn không đúng lắm. the clang of bouncing metal. It's the blade from upstairs. You're not sure how it made its way down here, but if there's a time to strike, it's now. Or we could use it to free her. You won't like what happened. Save the princess. Fine. Không lựa chọn nào khác luôn mà. Against your better judgment, you place the blade against the ragged, self-inflicted wound on the princess. You cut into her. The blade is sharp. Ôi It dồi takes ôi. little effort to crack through the bone of her arm. Ông chúa có vẻ thú vị à? The limb falls to the ground, and the heavy chains follow suit. She didn't so much as utter a sound through Ông the không whole tí cảm giác gì luôn à công chúa? No, she didn't. She smiles softly as her gaze meets yours, blood from her wounded arm dripping rhythmically to the ground. How is she still smiling after everything? It's like she isn't even bothered by what just happened. Ồ, Thank you. Now let's get out of here. cảm ơn anh vì đã rời khỏi đây. Thì chỗ cửa bị You khóa. won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I can't just. Thằng này không thể để công chúa thoát khỏi đây được. As the princess approaches the bottom stair, your body steps forward and raises the blade. Wait, this isn't fair. You can't Ơ, just. thằng dẫn chuyện đã cố gắng thay đổi câu chuyện. Hay tôi đây? What are you doing? Không. Cảnh báo cô ấy. Stop that. Something's come over you, hasn't it? You know you don't have to do this, right? Đấy. Your body lunges forward. The blade Thằng held này low ép phải races làm với ending into à? her heart. Ồ. But the princess dodges, nhưng stumbling công back chúa né được against the rồi. wall before the blade has a chance to connect. Stop it.
Stop trying Mà to mình không phải là con người luôn. trying to get you out of here alive. Chống cự. The blade. Move the blade. As your body remains frozen in stubborn resistance, the princess takes a cautious step forward. We both know this isn't you. Ta để biết đây không phải là anh mà. She nervously reaches towards you and takes the blade from your infuriatingly rigid hands. What are you doing? Gọi là làm cái quái gì vậy? I'm sorry. I'll try Xin to lỗi. be quick. Nó chỉ nhanh, làm nhà nhanh thôi. She plunges it into Ôi your rồi. chest, tearing through flesh and sinew. Yep. It is. Có vẻ mình chọn sai ở đâu đấy rồi. Oh no. I'm so sorry. Stay strong. We can tough it out until it's done. Tất cả là vì cô ấy. For her sake. À, Don't đến you ngày start ấm. pretending that dying Các bạn of buổi tối tốt hunger lành nhá. is some sort of heroic Game này gesture. đang rất là vui từ từ. The two of you have literally doomed everyone. Có thể mình chơi nhiều visual novel quá rồi. Whatever. She sinks the blade into your chest again and again. Nó đó mình liên tục luôn à? Tình yêu với cao cả ấy. Every inch of burning pain that slices its way into your body. Yes. I'm sorry. I'm sorry. Đi mình cười quá. She doesn't know how to use a knife, does she? Có cách sử dụng con dao phải không nhỉ? Though it doesn't matter how sloppy her knife work is, does it? The Một vết thương bị đâm vẫn là vết thương bị đâm. and it won't be long before Và you không lâu khi bạn chảy máu hết đâu. I'm so sorry. Ôi. With one last thrust of the knife, your legs give out beneath Tạm you. biệt. You collapse to the floor, your blood pooling around you, your limbs unresponsive. The princess stares down at your ruined chest as tears carve rivulets of pink down her blood-spattered cheeks. It can't just end like this, right? Tất cả tại thằng narrator. Coming from you. Con bé đã As much as I khóc prefer kìa. for things to have gone differently, I can't deny the reality of what's happened. The two of you made your choice. It's over. Everything goes dark. Tất cả một từ từ không? Die. Và bạn chết. What it? À. Chapter 2 The Damsel. Đổi tên chương à? Chương 2 thay đổi à? Tùy theo hướng của mình chọn à? Woods. Ồ. And at the end of that, you're here to slay her. My tricks? What on earth are you talking Biết được mẹo about? ngươi Just rồi. met for the first time. If he doesn't remember Mẹo what lừa đảo. happened, then maybe it's... Yes, he didn't approve of us last time, Ơ? did he? Bây giờ lại có If Sir we're going to Smitten. save our beloved, we'll have to be sneaky about it. Our beloved? Người yêu của chúng ta. Yes, you'll have to be very sneaky about your intentions if you're going to try and save the princess. Phải rất chú ý về ý định của bạn nếu bạn cố gắng cứu công chúa. Ah, so all of the cards are on the table. Then you should know that we and the princess are in love, and the four of us will be foiling any and all assassination attempts you've got in the works. We'll see about that. Whatever you do, just be sure to ignore him specifically. Sounds like he's the sort who'd sacrifice the whole world for a peck on the cheek. Sacrifice the whole world for the pick of What chicken. can I say? A world without love is a world Thế giới without không tình worth. yêu là một thế giới không xứng đáng được cứu nữa. Those are two very different questions. Let's say for a moment that this... You died last time. You were the one who did us in. Well, not you in the literal sense, but you did everything you could. Oh, I wonder why. Maybe it's because the entire world was at stake. No lone princess is worth that price. I beg. Smitten là kết quả sự sinh sát chết. Mình trông giống như thế đấy. I'm not going to argue with you. I'm Vậy just như là going tên to của nhân vật thứ ba xuất hiện ở chương 2 là you thường là sẽ dựa trên những making the cái khác. decisions here has the Oh, hello, common Đức. sense Chào to cô cha. ignore your protestations. Mình chơi game rất là vui. Anyway, I believe your second question was, what's the point of doing anything? If you're asking that, it sounds to me like you're making the rather dangerous Phải assumption tắt cái that thông my báo actions Steam á. last time around Tưởng didn't rất sủi have á. any consequences. Mai mình sủi chắc luôn, 100% luôn. Mình đã thấy rằng là mình stream mình thấy vui quá. Nên từ từ. Chứ vào lạnh mà. What Đâu do có you mình mean? sủi thật à? Of course there weren't any consequences. You forced the princess to kill us, and now everyone's right back where they started. That sounds pretty consequence-free to me. Yes, but in this purely Buổi sáng dậy sớm hypothetical mình thấy vui. that Nhưng ngày mai mình có việc. how Mình không stream được you rồi. got back here. If it's the latter, what do you think happened after you died? Do you think the people there lived happily ever after? Or do you think that the princess, left unhindered, brought about the end to everyone and everything, just like I told you she would?
She would never. She's a perfect angel that Cô ấy là một thiên thần totally hoàn represents hảo. some convoluted, Wow. dastardly scheme. The suffering from simping đây này. I don't know how this premise could be any more simple. Princess bad. Stop Suffer. save everyone. Rồi. Tôi đi cùng họ, tôi sẽ tìm cách cứu cô ấy khỏi That's right, cabin. you can't stop all of us. Có thể dừng cả ba người đâu. We're going to sweep her off her feet. Are these really the sorts of people you'd like to align yourself with? You're not. Just be quick. She just. Maybe it's. Sure. It's. Thế bởi vẻ đẹp cô ấy là thứ đe dọa thế giới này. And before you Wow. answer, people. Look. Oh. Calling us special isn't going to. Oh, believe me, the last. Ồ, I've told you everything you có need. những lời thoại mới. Not to sound like a broken record. Great. Oh, she will lie. We all. I think we've already been over. I do. Sure. Yeah. Don't pay their bickering any. The interior of the cabin is clean and. Cái này mới. Elegant. The blade is your implement. You'll need it. Cái này xếp này. Nhìn thấy gương được không? You walk up to the wall next to the basement door. What are you talking about? Gương ở đây có phải tường đâu. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. Mình không phải là con người nhá, cái này mình chắc chắn rồi. A second ago. Nó từng mấy gương ở Now đấy it's mà. gone. Pity. Oh. We could have a feather out of place, and now we'll never know. We can't gallantly sweep her off her feet. Very. Is it? I can't say I was paying much. Maybe that's because you haven't actually been it. So focus up. Mình không mang theo con dao đúng không? Không biết mình nên mang theo con dao hay không, đó là tính đi. The door to the basement creaks open, revealing an intricate stairwell, Why but you- it's still a Alright. stone basement. If a soft voice. Hello? Her voice. It's somehow even more beautiful than last time. Kẻ bị sét I đánh. can hear the wedding bells already. Nghe tiếng chuông của giảng đường, của lễ đường rồi. I've held my tongue till now, but you're taking this a little too far. We barely even know the princess. Hay ta đây. We can still do right by Thằng her. Smith này là thằng Si Mario. Fawning. Yes, for everyone's sake, you're not in love. Just remember that her charms are all part of the manipulation. Để nó manipulate mình cũng được. Walk down the stairs and lock eyes with my love. We're here to rescue you from your. You know she can't hear. She may not be able to hear my words, but surely she can hear my spirit. Oh, your spirit's plenty loud, all right. It's you, my dashing hero. I was so worried you wouldn't come back. Nó nhớ mình đấy. Did you hear that? She said we're Dashing. And she called us a hero. Và vị anh hùng. Flattery really goes a long way with the two of you, doesn't it? Tán tỉnh rất phù hợp với hai người. Waiting for you to come back. I didn't want to believe your ravings. That's right, villain. And you killed her. Well, she killed us. Only because he made us try and kill her. It was. And you've died before. So an Ah. entire world has been damned to oblivion. I'd really hoped I'd be the first, but what's done is done. What's that? Is... What now? Hold Ông on. cười She kìa. actually ended a world. Are you sure we want to do this? Are you sure we want to rescue her? We never saw a world end. And now I'm even more certain that we must chase our heroic and romantic destiny than I've ever been. Are you listening to him? He's lost it. Don't let him distract you. Just do your job. Do your job. Giải cứu công chúa. Rescue her? What are you talking about? Did you forget that she's a world? Don't you see how dainty her hands are? We'll be able to slip her out. Anh chị em thích mình nếu mình giết được cái cảnh vui gì, mình không có dao. She's a prisoner here. You can't just slip Lát nữa tính, lát nữa thử lấy con dao xử lý công chúa tình trạng thích mình nhé. If her hand could just slip out of the chains, why hasn't she done it already? Because we've yet to present her with her freedom. Chưa giải cứu em ấy nên em ấy không được tự do để tán tỉnh với mình. Wow. I'm not sure I follow.
Would you rather believe me, a passionate heart guided by love and my own good nature? Or would you rather believe the devil on your shoulder who tells you what you can and cannot do? Hãy tin tưởng kẻ được bị sét đánh. Ah, so you're one of those Tôi empiricists. cứ sim đấy là gì? Rồi đúng rồi. One of us has to be. Then let me show you a brand new truth. Narrator, we courageously step forward. Uầy, giọng Samisten này hay à? Beloved from her binding. No, I can't let you do that. If you take another step towards the princess, I would if you had a weapon. Not on my watch, villain. My passions contain titanic depths, and if you try anything that might harm our dearest, I will end our life without a second thought. You wouldn't. I would. I'd listen to him if I were you. He has a lot of strong feelings. And doesn't the world end if we don't stop her? Chào em. Approach the princess and Ôi, dễ dàng kéo cái này ra đấy. from her bindings. Wow. Shouldn't have worked. I'll be damned. Em công chúa xinh xẻo này mà đúng không? I can't believe it. But I guess I have to. I told you. There's no life more worth living than that of a True believer. I'm free, and you're not trying to kill me this time. Thank you. Thank you so much. The princess jumps up and smothers you in a joyful embrace. Wow. Ugh. If only you had a weapon, one slip of the wrist and your pristine blade would be buried in her back and everyone out there would be saved. Luckily for Mr. Romance, we don't have a weapon. Who needs a weapon when we have the power of love on our side? Ai cần vũ khí khi có ra sức mạnh tình yêu ở bên phía chúng ta? What do we do now? Đây là gì? Em muốn làm gì? Đây cái này. Let me guess. End the world? Spoken with the rank cynicism End of the world. someone who has never felt love in his heart. Các bạn đã super chat. I Đi super chat. actually know. Nobody's ever asked me what I wanted before. Xin lỗi vì hôm nay mình không tương tác với mọi người vì mình đã tận hưởng game. She doesn't even know what she wants. You may have had her all wrong. What if this whole thing is just a misunderstanding? What if she doesn't want to end the world? You're so gullible. Is the only thing you've ever doubted the actual truth? Thật ư? I think I want to leave. And I think... The princess closes her eyes in deep reflection, and then she shrugs. I don't know. What do you want to do? Anh muốn làm gì? Muốn làm gì? Khó vậy. I just want to make you happy. Em chỉ muốn anh là hạnh phúc thôi. She can't just want to make us happy. It makes sense to me. That's all I want for her, so of course she'd want the same for Em chỉ muốn hạnh phúc thôi. I just want to make you happy. Em chỉ muốn hạnh phúc thôi. broken? What's going Um, on? What's going on is she's lying to you, only she isn't a good liar. ok. That sounds perfect. Nghe hoàn hảo đấy. Ui, tí đã đi rồi đấy. Normal? What are you talking about? Our angel... The princess takes your hand. Ok. Tí nữa là có chuyện không ổn xảy ra rồi các bạn ạ. Cái gì mà xảy ra vậy? We Why? don't need the world for our happy ending. I like to think that you do, actually. Look, I have my doubts, but the choice has been made and this is happening. You don't have to mope about it. I will mope about it, because moping is the only recourse you love-blind fools have left me with. Em ấy You xinh and the sao? princess walk up the stairs hand in hand. Ugh, look at the way she's smiling at you. She doesn't have to be so happy about this. And what happens after we walk up the stairs? Let's see. Oh, isn't that interesting? The door slams in your face and the lock clicks. That's a familiar move. Did I do that last time? Then you should know that you won't be able to leave. Huh. No. Did someone lock us in here? That's not fair. Không We're bằng. supposed to leave now. Đáng lẽ phải thoát được rồi. She's right. It isn't fair. But the unfairnesses of the world are no Hello. match for the strength of true love. Enough with this true love nonsense. You just met her. Of course you wouldn't understand. Our passions run deeper than anything you have ever known. Are you listening to this? You don't have to go along with Nói it. từ nghe rõ ghét đã phải dẫn chuyện kiểu đúng rồi đấy. I'm just along for the ride at this point.
Thằng hero cũng bất lực rồi. Mở cửa với chính mình. Okay. Yeah, you've got this. You place your hand on the and the lock clicks Ơ? and the door creaks open. Are you kidding me? I knew it. Your words are no match for the pure Oh my strength of God. our hearts, bound together as one. You and the princess make your way upstairs and the blade. That's right. There's still a chance for you to do the right thing. Take the blade from the table and slay her before it's too late. Rồi sao? Ta sẽ không làm được đâu. This, aren't you? You're taking Tôi hiểu every em phải không? opportunity you can to draw out the end of the world and make me suffer. Đúng. Nhìn mày suffer ra vui. Hate you. That's the way out. We're going to leave together, just like you wanted. Yes, we go. Yes, I suppose you are going to do that, aren't you? You cross the room, opening the door to the cabin, Hello, Yuki. and then you step outside. A happy ending at last. We did it. What should we do now? Where did everything go? Where did he go? Oh, is he gone? I hadn't noticed. I was too busy staring deep into Harb and... Thế giới kết thúc rồi à? I'm cold. Is being happy supposed to be so cold? She's cold. Không. Quick, our feathers. Pluck them all and weave her a coat worthy Lông of của the chúng ta. princess. Hãy rút hết chúng ta. Ôi. Bây giờ lấy ra khỏi cô ấy và để thứ gì đó lên kiểu ấy. Is that a... Để một cái gương á. Yes. A villain. Thế giới đã kết thúc ư? You're right. I can't believe... There's something dreadful about it. Yes. Nhìn I cái beg gương vậy. you. Không có lựa chọn nào khác mà. Phải kết những thằng Sim à? Ai đấy? Đây là bạn mà. Là mày à? Ở một nơi hoàn toàn trống rỗng và nó yên lặng ở đây. Đi vào cabin. Bạn đang ở chỗ cabin tiếp cận với cô ấy. Something finds me in the long quiet and brings me the gift of a fragile vessel. Thực thể đấy là lấy cái vessel là với tư cách là vật chứa là công chúa à? Cô là gì? I am solitary lights in an empty city. What are you? Ý cô là sao? Thoughts without connections. Ý tưởng mà không có sự A liên kết. dim and nascent network. I wish to be more. I Không biết think tôi là ai. that you are like me. Thế là cậu giống tôi. We are oceans. Thật à? Yes. This one is soft and delicate. You molded her to love Ồ. you, and she'll make for a gentle heart. Cậu đã biến cô ấy yêu cậu và cô ấy sẽ làm đó trở thành một trái tim. Do not Nhàn. mourn her. Đừng She thương tiếc has cô ấy. solved her purpose. Cô ấy đã hoàn thành ý nghĩa của cô ấy. Để kết thúc thế giới à? How can the world have ended if we are talking? Là thế là thế giới đã kết thúc nếu chúng ta còn đang nói chuyện. Hãy để cô ấy ra khỏi đó I'm đi. sorry. There are Oh. some changes that can never be undone. Sự thay đổi không thể nào quay There are ngược some lại được. tears that can never be Những giọt nước unshed. mắt sẽ không bao giờ có thể bỏ ra được. This is not a place that can hold No. a fragment of a concept. I promise that it doesn't hurt. You are the only thing I have ever known. The space we're in is vacant. Nothing. Thì ở đây ngoại trừ chúng ta cả. I have only just now stirred to consciousness. I know only. She is part of. Phần của mình là phần ở đó. You speak in circles. Does it matter where one thing begins? You are familiar, but you are. Ồ. Cái gì xảy ra bây giờ? Nothing as we are. There is no exit. Lối thoát. Bring me more perspectives. Mang thêm nhiều góc nhìn. Và rồi có thể chúng ta sẽ biết được tự do của chúng ta. I have not lived. Nó chưa từng sống nên nó không sợ chết. What? Tôi đã quên bao nhiêu thứ. Tất cả mọi thứ thì khi chúng ta gặp nhau một lần nữa. Có vai ảnh của cô tôi phải More tìm than nữa. you have found, Nhiều hơn mà cậu đã but từng less thấy. than there are to find. Nhưng mà ít hơn để tìm đấy. I am Tôi là vô infinite. tận.
the rest Sẽ nghỉ will ngơi be cho khi for- tìm được hướng. Oh, Then we will be here forever. mãi mãi á. If you need time. Mãi mãi. You are as I am now, and I am not you. What textures will you weave for yourself to occupy forever? Will you, if you close that box, will you become another? You'll always come back to the box. Nó tắt game của mình rồi. Hay à? Mình đã expect cái điều này khi mình chọn lựa chọn đấy. Không cho mình ở lại trong với con này mãi mãi, nó bắt mình phải lựa chọn những cái con đường khác để có những cái kết được cái game. Đây lý do là tại sao mà cái vỏ bọc này nó không cho phép. You have returned to me. Đấy. Though you were gone mere moments, I never left your side. Ủa? Sao game nó không lên hình à? Ảo thế? Đâu? Đây rồi. Quay trở lại chỗ này luôn mà. You ask of things. How can I know? Vậy làm tôi She quên đi. asks that I tell you, you won't. Ồ. Ông quay trở lại rồi. You're on a path in the woods, and at the end of that path, you're here. I'm here to save her. That's the spirit. You make your way. A warn. She will. We're not going to go. Ignore. The interior of the blade. Đi thẳng tới basement luôn. Her voice. Cứu cô ấy. Don't. How many times Wait, really? Come downstairs. you walk down? Lần này em có thể cứu được cô ấy không? and begging. Hi. I can't believe. I hope you brought something to deal with the. Don't do it. Okay. Hắn tỉnh nào. Tên này là gì? Oh, She pauses, carefully. Oh. you can address me as Your Royal Highness. Your Royal Highness Just hay là call me công chúa? Princess if Your Royal. Is Ah. princess her name or her Of course, I'm locked up down here for a reason. I don't actually know what that reason is, but you don't just stuff a princess in a basement and throw away the key without there being some sort of an explanation. Bởi chắc gì em đã là công chúa, em chỉ là một vật chứa thôi. all the explanation you need? You're only making this. Thank you. You're no. You're You go, eh? I'm guessing you don't have. Made doubtful. Maybe there's some way to break the chain? Or if that doesn't work, I guess we can always cut me. She offers the suggestion. Cắt that if nó you á? were stuck down here long enough. Lại đi lúc đấy à? You tried. Giáp bị khóa rồi. You made easy out for. I heard the door. There's a slight. If I could Nó just. lại cắn tay giáp. Cảnh này đã xảy ra rồi. You cut the blade is perfect. No. Cảnh này đã xảy ra rất là nhiều rồi. Mình không nghĩ là đến này sẽ thêm những cái gì đó khác nữa. Nếu mình slay, mình không có lựa chọn là one hơn nữa rồi. Okay. It's no go. You bring the blade down, but she's fast. We could have Ôi rất là gone nhanh. together. I don't know what's come over you. Ồ, If I have to kill you, then I'll kill you. Do you think I need nó both sẽ of được my này arms trong to quá do à. that? Cái này là chuẩn bị cho việc sủi rất là dài đấy. Nên bạn cứ sẵn sàng đi. Bạn không nhớ lần cuối mà mình còn suy liên tục như này mình đã sủi bao lâu à? Thế nên là, yeah, chúc may mắn nhé bạn. Cảm ơn bạn. She pounces on you with Ủa, the nhanh sound thế. of animal ferocity, but you Em không xinh đẹp một tí nào nữa rồi. stop her. You feel her claws and you collapse Ui. to the floor. If we're lucky, it can't just as much as I'd prefer. Everything goes dark. Chương 2 phù thủy. You're on up, you're here. I can assure if he doesn't remember really you did. Let you dump you I can, and I if it did that Nếu bây giờ mình cứ đi giết công chúa chỉ sẽ xảy ra gì à? just be she just great. Oh she will love don't Voice of Opportunist. Đây là một nhân vật mới đấy. Đấy, tệ rồi á. Mình không tệ. the interior of the Thế giới cabin tệ. is a mess. Lại thay đổi đấy, căn phòng lại thay đổi đấy. The blade is your
Tiếp cận được gương, chắc không cần tiếp cận được gương đâu. Xuống hầm đi. Blade. It'll always be here if we need the door to the weak. Her voice. Something nasty finds itself on. Phù thủy. I recognize that voice as easily as I recognize. See, maybe, but she seems. Look, do you need? Fine, fine. You're the boss. Thank you. Ồ, bây giờ căn hầm là thành một cái chỗ gốc rễ rồi. Game bạn sẽ không đọc được chương 3, nó có chương 3 mà đúng không? There you are, once again seeming to offer a helping hand while likely hiding the other behind your back. Fine, I'll play along for now. She's acting like she already knows you. That's pretty sure. Tức là lần trước mình đâm lén con này và con này hận mình đến tận bây giờ. Well, you so no, I don't. But you and the princess clearly have a shared. You fought us on it back in the wood. That was when the only. I'm just glad. Is it or just focus? Let's chat. Don't talk to her. Well, I seem to. Ồ, cái lựa chọn này hay này. Tôi không tin cô. Nhưng mà mình có thể vừa bỏ qua này và mình chạy khỏi đây. Abandoning me, are you? Bỏ rơi con này. Fine then. Run. Tuck, you might be able to escape me, but you can't escape What? what you are and what you've done. You turn to leave. The cabin Oh. starts to get smaller. Cái căn nhà này xử lý mình. The roots that make up the walls of the cramped base. The steps are uneven and lively, creaking as they. The cabin is smaller than it was before. Ôi không, mình chạy kịp không? I'm sure you'd like to do that, but unfortunately there is. Ông cười trước rồi. Your mind races from. Do you hear that, you loathsome thing? Those Oh, are the roots no. of the wild, and they're coming to choke the Cuộc sống mình kết thúc rồi. Nó phải làm nhiều lựa chọn. But we are animals. We are. You're nothing but fear and instinct, and that's all I am, too. We don't have to make things better. We can't make things better. We're just meant to chase each other in the dark until one of us catches the other. The roots grow ever. We know. As long as you suffer while you die, I'll gladly Uầy, nó muốn đi cùng mình luôn kìa. This doesn't help anyone. Cái version này hay nhỉ? She'd kill us both just to spite me. See? This is exactly why you were tasked to slay her, and why you shouldn't have. You feel something against shit. Với lúc nào thật nữa mình không biết thật. I could, but as I already made it so. You slump to the floor. We're never gonna. At least she isn't gonna make the. Oh, no. Most gentle. Sound. The suffering is what you deserve, you hideous creature. No, The pressure is unfathomable. And then. Yep, version này có vẻ không hay lắm. Chương 3! Chương 3! Đấy là chương 3 rồi các bạn ơi! Uầy! Đây là lần đầu đấy là chương 3 đấy. We are a path in the woods. We have no beginning, and we have no end. But something cold. His gaze pushes against our borders, curling them in a... No. That's all wrong. You're not a path in the woods. You're on a path in the woods. Who's even saying that's not? That's not the princess, is Oh it? no. Oh no. Đã bao nhiêu lần cậu ở đây rồi? Đây là lần thứ 3. Oh no. Lẽ không lấy được 2. Và nếu là 3 thì... Ôi không, mọi thứ như thế này rồi. The thing that sits beyond our edge. He tries to stare. Thằng narrator hoảng loạn rồi. The rest of you talk. What happened? Why does he want to know? The paranoid. There's no reason to keep secrets. Ôi, nhiều người thế. Leaving her in the basement, but she made the cabin. Ông game này open ending không nhiều đến thế đâu, theo như mình nhớ có 10 mấy ending thôi. Mỗi tội là một cái ending của nó dài khá là dài. Mình đã được một ending rồi mà mình được good end rồi nhá. And for what it's worth, I'm with him. This is nice. It was a fitting end. I'm sorry if it hurt, but doesn't this make it all seem so small? No, rất là không phải small lắm. So the cabin ground you into paste, and now you're. He doesn't understand. Bạn hay nói cái gì vậy? I'm not watch. That's not an ask. I don't know what he is. I only know. I do want that, but only
only because it's in your... He wants us to kill each other. What the? I don't. À, để một giết lẫn nhau á? She's the only one who poses... Ui, nhiều lựa chọn đấy. You can start by remembering that you exist. You exist as your own self. I'm not so sure about that. And if thinking about that isn't enough to startle you back to reality, consider this. She committed a murder-suicide. Right. I'm sure you need to remember that... We can't go back to that. Oh We can't no. go back to the doubting and the hatred and the schemes. Not after Bây giờ công chúa Nhật là một cái meme bởi vì hai đứa chết cùng nhau. Hay à? Doesn't all that conflict feel so far away right now? So Spoken like... honest? I'm not. But there's a... It feels... Mutual. Stop. Don't look at it. She's trying to turn you away from the truth. There's some... Everyone's pulling in different directions, but that... Nó sắp thoát khỏi mình rồi. Chọn cái nào bây giờ nhỉ? Nhìn là mối hận cho bạn. Please, don't make us And just like that... Phản với hình thực She mày. really does hate us, and we Cô ấy ghét chúng ta và chúng ta đều ghét cô ấy. What were we thinking? Giving into absolute madness. Wow. I don't want, and yet you keep remembering. You remember that you are a distinct being with a finite form and a mortal body. You can feel it. There is a shift in... Maybe bygones can't be bygones. I don't know why I ever wanted to share a body with you of all things. It's like my very soul reeks of yours. That was... I wish I didn't have to. Some division, when sown, can never truly be mended. Ôi không, cái cây tách ra rồi. Và thế giới đấy không có thật. A cabin comes into being among the trees. It approached, And then you find Oh. yourself, blade in hand. At the center of it all is the princess. A wooden and Kill me then, if you hate me so much. Just get it over with. Giết tôi đi, thì cậu ghét tôi nhiều đến Not vậy. like this. What he wants us to do, it's just cruel. Well, this should be easy. Do we have to do? You have... Nào cần phải làm điều này không? Chúng ta sẽ phải... cái trên là cut her free. Devious little... Thử em à? I'm not bluffing. He's weak. You're Cái trên tired. vui hơn đúng No, không? I'm not. I'm... Cut the princess down from the roots that bind her. I hope you're happy. I didn't think you would do that. After it's so cold without you. Thật lạnh nếu không có anh. Nó lại về thực thể kia rồi. Man. Is that a... But it feels calling. Okay. Fine. Lại lần nữa rồi. Flickering Chào em. lights and empty cityscapes become pockets of vitality whenever you are ready. Con này định reset con đường của mình một lần nữa rồi. Tấn công thực thể. Không gì xảy ra cả. Hơi phá hủy cơ thể của bạn. There's nowhere for you. Is a child the same? Cái thực thể này luôn là con cuối cùng nhỉ? I am an Hello, unbroken hello. pattern, but every vessel gives fresh perspectives. Từ từ thôi đã. and carves new Mình thấy avenues cái, of expression. mấy phần đấy mình đọc mình vẫn kịp nhưng mà kiểu mình thấy nó không quan trọng ấy, mình cứ But I skip đi. am the same. Quan trọng là lời thoại của con thực thể này. Why wouldn't I be kind to you? You are the only... Con công chúa này là một cái thực thể. Làm thế nào để cứu được nó? Eyes close and perspectives meld together, and the breadth of my experience stretches to new corners. There are contradictions, conflicts in my nature, and there are familiarities that bind everything together. It feels correct. This is what I need to be. Gifts aren't what someone tells you to bring them. My joy isn't seeing what you choose. Nó muốn nhìn con đường mình chọn mỗi lần mà chuyện này xảy ra. And every perspective illuminates. If I am to be an ocean, you have nurtured me into a pond. Ôi rồi. You will have your rest in due time. With every gift. Tức là phải ngồi chọn tất cả con đường xong thì con này mới hoàn thành nhiệm vụ à? But in this moment, Trời ơi. those paths lead to worlds you've already seen. There is still much to be seen. Neither of us know the depths of our being.
Perhaps at the end of this, I will be the one to kill you. Or perhaps the vessels are shaped by memories of you, but their impulses are drawn to the edge. The wounds they've suffered carved. I would be alone. I will long. We will meet again. Yep. Tại vì chưa mở rồi. You're on a path. Bây giờ wounded wild với cô ấy. Ok, và chúng ta có thể load lại cái này. Hả? Xử lý cô ấy. You raise the blade. I'm Yep. sorry. Tôi xin lỗi. Và một lần nữa lại gặp lại thực thể kia. Hả? Is with every gift I cannot. But in this moment, if I am to be in the town, there is still much. Tất cả to kể be cả mình seen. giết nó hay không giết nó cũng chả ảnh hưởng gì đến cái việc của mình phải gặp lại con này. Đây nhỉ. Nếu mà mình quay về hẳn chỗ này. Xong rồi You came to me with empty hands last time too. But that didn't mean you hadn't been plotting something nasty all. But we didn't. đây phải thuyết phục con này nhỉ. I think you're. Oh, smart. Let's apologize. The only mistake I ever made was thinking you would help me. And Oh, I'm no. going to make the same mistake. Con này nghi ngờ mình là mình thuyết phục nó bây giờ. Stalemate. But unfortunately, I need you if I'm ever going to leave this place. Ồ. Oh, of course. They're nothing to me. Không là gì với con này cả. Princess grins as the chains. Ôi, dễ dàng rơi ra ngoài luôn mà. She could have gotten out of those the whole time. A woman after my own heart, really. She knows how to hold her cards close to her chest. This is why she can't just be abandoned here. If left to her own devices, she'll find a way out. Now stop. Is that a joke? Do you think a joke? Yes. Rời khỏi đây thôi nhỉ. Let's. She creeps forward. She never breaks eye contact. Con này khỏi con người. Even as the two of you Nhìn hơi find sus. yourselves face to. She's silent for a long moment, as if testing. After you, darling. You're the one. Nó đi sau mình. Oh no, we can't have that. If anyone is going to turn their back on it, it shouldn't matter who leads and who follows. Well, if it doesn't matter, then she He can go first. Somebody has to go first. Lady first được không? Talking a lot about trusting someone who, by her very Nó lừa mình mà. cannot be trusted. I don't know how many more warnings I have to dole out. But if you help her out of here, you're going to regret it. À, thử quay trở lại lần đó là thích mình giết vào nó được không ạ? Được, bạn hợp lý đấy. Để lát nữa đi. Để xong cái này đã. And turn my back on you? Do you think me a fool? Your tricks are one of the only things. Just go first. The princess leans close. What is she doing? Nó đang ngửi mình ấy. She's trying to figure out if we're lying. Your stink is the stink of a wretch, but not of a liar. If I Mặt nó đỏ go kìa. first, I'll go Phải chấm. first. But I'll have you know my ears are sharp, and I've got eyes on the back of my head. They'll be watching. Purgatory 3 khi nào mới ra? Purgatory còn lâu mới ra bạn ạ. 2025 à? Một năm nữa. Eyes on the back of her head. Does she really? No. Ý là mình chơi game đấy cũng được 3 năm hay là 2 năm rồi ấy. Thì 2025 ra thì cũng coi như là sắp đến gần rồi nữa. You follow close behind us? No. Ơ, mình bấm nhanh quá. Just keep your. I don't follow. Oh, you'll know it when you see it. The princess reaches the top of the stairs and crosses over the but something catches her. Oh no, it's the blade, isn't it? I was going to tell you to grab it once we got upstairs. That was the whole. Nó nhìn cái dao nó nhìn vào I mình. wonder if perhaps you were planning to bury this in my back. Bye bye, you loathsome. She slams. Nó lừa mình rồi. It's locked in the basement. I thought for sure. The princess cackles. How does it feel to be locked away in? No. You tried. You
Ôi isn't không. he saying anything? I think Huh. Oh, I didn't think I'd ever have to see you face to face. Why is everything going away? Ôi, lại thêm một cái vessel nữa rồi. She's gone. Is Yep. No. Mọi thứ đều để đưa về con này. Tức là chúng ta phải tìm tất cả cái ending ở trong cái con đường chính của chúng ta, sau đó chúng ta sẽ quay trở lại với thực thể tối cao này à? Quên nhỉ? Để xem nào. Lấy con dao xử lý công chúa. blade from the table, turning its tip towards the Nhìn mắt là to thế kia cơ mà. princess. Thank you. wait. No. You barbarian, what are you doing? But you ignore the pleas of the foolish little voice and strike. Nhìn mắt là to như thế này cơ mà. Princess's eyes grow wide Cho công chúa ấy tạo hình thú vị. as the blade falls, but she does absolutely nothing to stop you. Your blade pierces her heart. Oh She no. collapses pathetically to the ground. I'm sorry. Did I do something? Em xin lỗi, đang là gì sai ư? My love, you did nothing wrong. I'm sorry. I'm sorry. Not you. Nghe giọng nói tuyệt vọng đấy. I'm going to die now. I think that's what you want. Em sẽ chết đây để hy vọng đó là thứ anh muốn. And just like that, she's dead. The world is saved. Thank you. for Achievement giết một người vô tội. It must have been difficult. I feel sick. Bruh. Sick. You took part in the murder of the fairest creature that's ever lived. And you merely feel sick. I, for one, am absolutely distraught. Grief-stricken. Inconsolable. À, đừng nhận tội lỗi. You'll get over it. You just saved everyone. Get over it. You smarmy. You raise the blade, aiming the Oh point no. direct. Yeah, let's not make any rash decisions. Tự hủy rồi. The only Smith rash tự hủy decision rồi. we've made was running our cursed blade through her heart. This is far from rash. This Exactly. All of you may have previously thought that my passions were too great to stifle, but those were merely passions of joy. My passions of sorrow run deeper than the Nỗi ocean. buồn của thằng này còn hơn cả niềm vui. You'll find that Oh they no. are far more Don't believe this. What? What don't you believe? You plunge the blade into your own heart. You can't be serious. Why are you helping him? I'm not. He just made it happen. That's right. You're all. Everything goes dark. The Grey này, chương mới. Ngon. Thêm một chương nữa. Như lẽ mình nên chơi lại. Tại vì You're on a path. You horrid monster. She won't. You and you. Oh, and if you. nếu mà mình chơi lại thì mình không có đủ vessel cho con nữ thần kia. Oh, you. Đây, từ từ cái đấy nhá. wait and see. Don't provoke. Why not? It was only. Oh. Giọng nói của sự lạnh lẽo à? Ui, có nhiều rock ở trong game này thế. Từ nhá. What do you I want? just want to make you happy. She can't. It makes sense to me. I just want to make you happy. Is she? What's going? Okay, if that's what makes you happy. I fail to see the problem. Are you serious? Do you want to? She's just parroting our question. If you don't want to end the world, Why? Yeah, but even if she was, you're better off not. I just want to make you happy. Is it just me, or does it feel like we're alone right now? No, là thành vessel rồi. No, she's gone. Is that? Man. Tức là chúng ta phải chơi tất cả những cái ending mà có thể xảy ra để có thể lấy được vessel. À. Thành một phần của con này rồi. Yep. Nothing. There. Thành một phần của con bé này rồi. Hết rồi. Thế thì chúng ta sẽ kết thúc stream này ở đây thôi. Mình thấy game này hay đấy, nhưng mà mình không nghĩ game này hợp để stream, mình ngồi mình chơi đâu mình vậy. Mình uầy, có nhiều hướng để chọn đấy. Kiểu có 1 tỷ hướng ý. More than you. Và game có rất là nhiều content ấy, và lồng tiếng cũng rất là hấp dẫn ấy. Kiểu chúng nó cãi nhau ấy, mấy cái giọng nói trong đầu mình ấy, và giọng nói những cái lựa chọn này, với những cái hướng đi này, về những hành động mà mình sẽ chọn với cả cô công chúa này, thì sẽ có
có một cái kiểu giọng nói xuất hiện ý, và cái giọng nói đã được dựa trên những hành động mình chọn trước đấy, và nó tạo ra những cái kết quả khác nhau ấy. Và nó sẽ có một kết thật sự khi chúng ta tìm tất cả các vessel, tất cả các vật chứa cho cái con thực thể kia ấy. Wow, not bad, not bad, game hay đấy. Nhưng mà có vẻ như là không hợp để suy rồi. Thế nên là cảm ơn các bạn đã theo dõi phim này. Hẹn gặp lại các bạn về các bạn mấy hôm nữa nhỉ? À biết được. Lúc nào mình thấy rảnh mình sẽ stream. Nhé, chúc các bạn buổi tối tốt lành và goodbye.